Sau đây mình xin giới thiệu phần gia công trên phần mềm Jdpaint 5.21. Để gia công thì mình phải vẽ được tác phẩm nào đó rồi mình mới được thấy gia công. Để vẽ cái nào đó rồi gia công cái. Làm cái khung gỗ đi. Để vẽ một lá hay gì đây. Mình chiếc lá mình cho đẹp. Hay nha. Giờ xong sản phẩm thì mình gia công. Trước khi gia công thì mình phải cho nó âm ở dưới mặt bằng. Jdpaint được xuống qua phần 2D để mình gia công. Cái đầu tiên xin cái nhập là gia công một lần một và gia công tinh luôn. Chọn dao thì chọn dao 30 độ, đường kính là 0.3, đường kính hay là tốc độ dịch thì dao 0.3 thì dùng dao 0.2 này. Cho chạy trong khi mà đã xong mình phải lấy cái đường dao màu xanh xanh nữa.
cái gì chứ, chỉ là mình làm đã đời rồi, lấy cái đường dao để cho có cái tọa độ để nhập vô máy chạy được. Mình muốn coi thử nó chạy rồi. Tùy theo cấu hình máy tính của mình mà này chạy nhanh hay chậm. Bự quá nên hơi lâu. Cái đó là khắc nguyên cái, còn nếu mà mình khắc từ đây vào thì mình vào này, khắc từ khung này vô chảy vô trong thì mình character này character rồi nhập vào lưới. Còn cái phần bên trong này công này nhỏ thì nó sẽ làm nhanh hơn. Sẽ đi từ đây thôi. Đây mình gia công sao mà mình sẽ xeo nó lại, mình đem đi gia công. Tự cho cái này feature chọn cái trung tâm. Okay. Ở đây mình muốn cho nó ra cái tọa độ thì mình phải vào cái chuyển đuôi n thành đuôi nc. Tích bạn này và vừa sẽ vào để chừng nào máy của mình cái này sao mình điền lại. Đây nó không bị lỗi. Đây thì mình đã có cái tọa độ rồi đó. Đây là xong. Đó là gia công tinh. Còn cái nữa cũng vậy, nhưng mà gia công thô thì cũng làm giống vậy, cũng chọn rồi. Nếu mình muốn gia công hết thì mình chọn hết, còn gia công trong đây thì mình chọn cái
vector rồi cái lưới ngoài, nhân không hết thì chọn hết. Rồi thôi, rồi chọn dao phá rồi. 30, đường kính 30. Đây là độ ăn sâu. Dù đi độ cao này của mình có 4 là mình cho 5 thì nó ăn lần đủ 5 luôn. Còn nếu mà mình cho 2 cái gì đó, 4 thì đi 2 lần, ăn lần số 2. Còn này thì độ dịch dao 3 thì mình cho 2 dịch 2 vậy đó. Nó có 2 lần chạy dao. Không vậy. Rồi, chúc các bạn thành công.